Bạn có từng trải qua những khoảnh khắc kỳ diệu khi thời gian dường như ngưng trôi, khi mọi việc trở nên dễ dàng và bạn cảm thấy mình đang ở đỉnh cam phong độ? Đó có thể là lúc bạn đang vẽ một bức tranh, giải một bài toán phức tạp hay thậm chí chỉ đơn giản là nấu một món ăn yêu thích. Trong những giây phút ấy, bạn không còn cảm thấy căng thẳng hay lo lắng. Thế giới xung quanh như tan biến, chỉ còn lại bạn và công việc đang làm trong một sự hòa quyện hoàn hảo. Thật không may, đối với phần lớn chúng ta, những khoảnh khắc kỳ diệu này xuất hiện rất hiếm hoi. Thay vào đó, cuộc sống hàng ngày thường trôi qua trong sự máy móc và thiếu cảm hứng. Những nghiên cứu toàn cầu gần đây cho thấy một thực tế đáng báo động. Chỉ có khoảng 1/4 nhân viên trên thế giới cảm thấy thực sự gắn kết với công việc của họ. Điều này có nghĩa là 3/4 chúng ta đang sống những ngày tháng mà không thực sự sống, không cảm nhận được niềm vui và ý nghĩa thực sự từ những gì mình làm. Nhưng nếu tôi nói với bạn rằng những khoảnh khắc thần kỳ đó không phải là những sự kiện ngẫu nhiên, nếu có một cách để bạn có thể chủ động tạo ra chúng, biến chúng thành một phần thường xuyên của cuộc sống. Các nhà tâm lý học hàng đầu thế giới đã khám phá ra một trạng thái đặc biệt của tâm trí, nơi hiệu suất có thể tăng lên đến 5 lần so với bình thường. Họ gọi đó là dòng chảy, một trạng thái mà bất kỳ ai cũng có thể học cách đạt được. Trong chuyến hành trình khám phá này, chúng ta sẽ không chỉ hiểu dòng chảy là gì, mà còn học cách kiến tạo nó một cách có ý thức. Bạn sẽ nghe câu chuyện đầy cảm hứng về một người phụ nữ từ một nghệ sĩ ballet tài năng trở thành nhà khoa học thần kinh xuất sắc và cách cô ấy đã sử dụng sức mạnh của dòng chảy để tái tạo hoàn toàn cuộc đời mình. Hành trình của chúng ta bắt đầu từ đây. Liệu bạn đã sẵn sàng khám phá bí quyết biến mọi ngày thường thành những khoảnh khắc phi thường? Và câu chuyện nào sẽ truyền cảm hứng cho bạn nhận ra tiềm năng thực sự của chính mình? Giải mã dòng chảy. Vậy dòng chảy thực sự là gì? Đây không phải chỉ là một cụm từ thời thượng hay một khái niệm mơ hồ. Dòng chảy là một trạng thái tâm lý được nghiên cứu kỹ lưỡng, được định nghĩa là sự đắm chìm hoàn toàn vào một hoạt động vì chính giá trị nội tại của nó. Trong trạng thái này, cái tôi với những lo toan thường nhật dường như tan biến. Thời gian trôi qua một cách kỳ lạ, đôi khi như ngừng lại, đôi khi lại trôi nhanh đến mức bạn không thể tin được. Hãy tưởng tượng một nghệ sĩ jazz đang ngẫu hứng trên sân khấu. Mọi nốt nhạc đều tự nhiên nối tiếp nhau, không cần suy nghĩ, không cần do dự. Hay một vận động viên trong khoảnh khắc quyết định của trận đấu, khi mọi chuyển động đều hoàn hảo như được điều khiển bởi một sức mạnh vô hình. Đó chính là dòng chảy đang diễn ra. Khái niệm này được một nhà tâm lý học tài ba phát triển sau nhiều thập kỷ nghiên cứu về bản thân của hạnh phúc. Ông không bắt đầu cuộc tìm kiếm này để khám phá ra công thức của năng suất, mà để trả lời một câu hỏi sâu sắc hơn: điều gì khiến cuộc sống trở nên đáng sống? Sau những biến động lịch sử lớn, ông nhận thấy rằng nhiều người, dù đã có được an toàn và sung túc, vẫn không thể tìm thấy sự viên mãn thực sự. Điều này thôi thúc ông quan sát những nghệ sĩ đắm mình trong tác phẩm, những vận động viên vào guồng trong thi đấu, những kỳ thủ cờ vua tập trung cao độ và những bác sĩ phẫu thuật thực hiện các ca mổ phức tạp. Ông phát hiện ra một điểm chung đáng kinh ngạc. Họ không tìm thấy niềm vui lớn nhất khi nghỉ ngơi thụ động, mà khi tâm trí và cơ thể được kéo căng đến giới hạn trong một nỗ lực tự nguyện để hoàn thành nhiệm vụ khó khăn và có ý nghĩa. Qua hàng ngàn cuộc phỏng vấn và nghiên cứu, các chuyên gia đã xác định được 9 đặc điểm cốt lõi tạo nên trải nghiệm tối ưu này. Đầu tiên và quan trọng nhất là sự cân bằng hoàn hảo giữa thử thách và kỹ năng. Nhiệm vụ không được quá dễ đến mức nhàm chán, cũng không quá khó đến mức gây lo âu. Thứ hai là sự hợp nhất giữa hành động và ý thức. Bạn không còn phải suy nghĩ về từng bước, mọi thứ tự động diễn ra. Thứ ba, hoạt động phải có mục tiêu rõ ràng. Bạn biết chính xác cần làm gì ở mỗi khoảnh khắc. Thứ tư là nhận được phản hồi tức thì, giúp bạn biết mình đang tiến triển như thế nào. Thứ năm là sự tập trung cao độ, mọi phiền nhiễu đều bị loại bỏ. Thứ sáu, bạn có cảm giác kiểm soát hoàn toàn tình hình. Thứ bảy, điều kỳ diệu nhất là sự mất đi ý thức về bản thân, giọng nói tự phê bình bên trong im lặng. Thứ 8 là biến đổi cảm nhận thời gian. Và cuối cùng, trải nghiệm tự thân có giá trị, bạn làm vì niềm vui thuần túy của việc được làm. Nhưng tại sao trạng thái này lại quan trọng đến vậy? Tại sao nó không chỉ là một cảm giác thú vị thoáng qua? Câu trả lời nằm ở khái niệm đối lập, hỗn loạn tâm thần.
Các chuyên gia nhận ra rằng trạng thái mặc định của tâm trí con người khi không có gì cụ thể để tập trung chính là sự lộn xộn. Những suy nghĩ ngẫu nhiên, lo lắng vô định, ký ức không mời mà đến, tất cả tạo nên một cuộc chiến hỗn loạn trong ý thức, tiêu hao năng lượng và cản trở hạnh phúc. Dòng chảy chính là liều thuốc giải cho tình trạng này. Với sự tập trung vào mục tiêu rõ ràng, nó mang lại trật tự cho ý thức, biến hỗn loạn thành hài hòa. Bằng cách học kiến tạo dòng chảy, chúng ta không chỉ làm việc hiệu quả hơn, mà còn chủ động điều khắc chất lượng trải nghiệm sống, tạo ra hạnh phúc từ bên trong thay vì phụ thuộc vào hoàn cảnh bên ngoài. Nhưng làm thế nào một người có thể chuyển đổi từ thất bại thành thành công nhờ hiểu biết về dòng chảy? Câu chuyện tiếp theo sẽ cho bạn thấy sức mạnh biến đổi kỳ diệu này. Câu chuyện chuyển mình. Hãy gặp Elena Petrova, một nhà khoa học thần kinh hàng đầu hiện đang đứng trước hàng trăm chuyên gia, trình bày với niềm đam mê về cách bộ não tạo ra hiệu suất đỉnh cao. Ánh mắt cô toát lên sự tự tin và nhiệt huyết. Nhưng ít ai biết rằng, chỉ vài năm trước, thế giới của cô không phải là những thiết bị hiện đại hay biểu đồ sóng não phức tạp, mà là ánh đèn sân khấu rực rỡ của ballet. Elena từng là một vũ công ballet chuyên nghiệp đầy tài năng. Mỗi buổi biểu diễn với cô là một trải nghiệm dòng chảy hoàn hảo. Khi âm nhạc cất lên, cô hòa mình vào từng giai điệu, từng chuyển động. Thế giới xung quanh như biến mất, chỉ còn cô, âm nhạc và sân khấu trong một sự kết hợp tuyệt vời. Cái tôi của cô tan biến, nhường chỗ cho sự hợp nhất tuyệt đối giữa tâm trí và cơ thể. Cô thở cùng với đam mê, mỗi bước nhảy là minh chứng cho tài năng và cống hiến. Rồi cuộc đời đưa ra một thử thách lớn. Một chấn thương ở chân trong lúc tập luyện khiến các bác sĩ đưa ra kết luận rõ ràng. Sự nghiệp múa ballet chuyên nghiệp của cô cần một hướng đi mới. Trong khoảnh khắc đó, cô cảm thấy một phần quan trọng của bản xác, nguồn dòng chảy quen thuộc nuôi dưỡng cô suốt bao năm dường như đã xa rời. Cảm giác mất phương hướng và trống rỗng bắt đầu len lỏi. Sân khấu, nơi từng là thiên đường thăng hoa, giờ trở thành ký ức đẹp nhưng xa vời. Thay vì để mất mát định hình tương lai, một tò mò mới nảy mầm trong Elena. Cô bắt đầu đặt câu hỏi, điều gì đã diễn ra trong cơ thể mình? Bộ não đã điều khiển những chuyển động phức tạp như thế nào? Tại sao cảm giác vào guồng lại kỳ diệu đến vậy? Những thắc mắc này dẫn cô đến với sách về sinh học, y học và cuối cùng là khoa học thần kinh. Cô bị quyến rũ bởi sự phức tạp và vẻ đẹp của bộ não con người, một điệu nhảy tinh vi của các tế bào thần kinh và tín hiệu điện. Đó là lúc cô quyết định theo đuổi con đường mới, trở thành nhà khoa học. Hành trình này không hề dễ dàng, cô phải bắt đầu lại từ đầu như một sinh viên năm nhất. Nhưng điều đáng kinh ngạc đã xảy ra. Elena vô thức áp dụng chính những nguyên tắc dòng chảy từng giúp cô thăng hoa trên sân khấu vào việc học. Cô đặt mục tiêu rõ ràng, hoàn thành từng chương sách, giải quyết từng bài toán phức tạp. Cô tìm kiếm phản hồi tức thì qua điểm số và nhận xét từ giáo sư. Quan trọng nhất, cô luôn tìm kiếm sự cân bằng giữa thử thách và kỹ năng, chọn những môn học đủ khó để kích thích tò mò, buộc phải vươn mình nhưng không quá sức đến mức nản lòng. Dần dần cô tìm lại cảm giác quen thuộc, cảm giác đắm chìm, quên thời gian, y hệt khi nhảy múa. Cô đã khám phá ra dòng chảy, nhưng lần này không phải trong những xoay tròn uyển chuyển trên sân khấu, mà trong sự tĩnh lặng của thư viện giữa những trang sách và công thức phức tạp. Cô nhận ra dòng chảy không gắn với hoạt động cụ thể mà là trạng thái tâm trí có thể được kiến tạo ở bất kỳ đâu. Nhưng điều gì đã giúp cô chuyển đổi đam mê một cách ngoạn mục? Điều gì giúp cô vượt qua rào cản tâm lý lớn nhất, nhìn nhận bước ngoặt như cơ hội thay vì điểm kết thúc? Câu trả lời nằm ở một sức mạnh tâm lý nền tảng khác có mối liên hệ mật thiết với dòng chảy, tư duy phát triển. Người tin rằng khả năng cố định sẽ nhìn thử thách như sự phán xét. Nhưng Elena với tư duy phát triển đã nhìn nó như cơ hội học hỏi, trưởng thành, viết nên chương mới huy hoàng cho cuộc đời. Vậy những điều kiện cụ thể nào đã giúp Elena và có thể giúp bạn kiến tạo dòng chảy? Hãy cùng khám phá 3 trụ cột nền tảng này. 3 trụ cột của dòng chảy. Câu chuyện Elena đã cho thấy sức mạnh của việc áp dụng nguyên tắc dòng chảy vào lĩnh vực hoàn toàn mới. Giờ hãy cùng phân tích sâu 3 điều kiện tiên quyết, 3 trụ cột nâng đỡ hành trình của cô và có thể nâng đỡ hành trình của bạn. Trụ cột đầu tiên, mục tiêu rõ ràng.
Não bộ chúng ta khao khát sự rõ ràng. Khi biết chính xác cần làm gì trong khoảnh khắc tiếp theo, năng lượng tâm trí sẽ không bị lãng phí vào việc phân vân hay do dự. Sự mơ hồ là kẻ thù của sự tập trung. Thay vì đặt mục tiêu chung chung như hôm nay tôi sẽ làm việc hiệu quả, hãy chia nhỏ ra. Ví dụ, thay vì học tiếng Anh, hãy đặt mục tiêu cụ thể, học thuộc 10 từ vựng mới và đặt 5 câu hoàn chỉnh trong 30 phút tới. Mục tiêu này như điểm đến rõ ràng trên bản đồ, cho phép tâm trí dồn toàn bộ năng lượng tiến về phía trước. Trụ cột thứ hai, phản hồi tức thì. Nếu mục tiêu rõ ràng là điểm đến, phản hồi tức thì chính là la bàn của dòng chảy. Nó liên tục cho biết bạn đang đi đúng hướng hay cần điều chỉnh. Phản hồi không nhất thiết phải đến từ người khác, nó có thể đến từ chính hoạt động đó. Lập trình viên thấy code chạy đúng ngay lập tức, người làm vườn thấy cành cây được cắt tỉa gọn gàng, nhạc sĩ nghe nốt nhạc vang đúng cao độ. Phản hồi này tạo vòng lặp liên tục, hành động, kết quả, điều chỉnh. Vòng lặp giữ tâm trí hoàn toàn gắn kết với hiện tại, không còn chỗ cho xao lãng. Trụ cột thứ ba, cân bằng thử thách và kỹ năng. Đây chính là vùng vàng của hiệu suất đỉnh cao. Hãy tưởng tượng trục tung là mức độ thử thách và trục hoành là mức độ kỹ năng. Nếu thử thách quá thấp so với kỹ năng, bạn sẽ nhàm chán. Nếu thử thách quá cao, bạn sẽ lo âu. Dòng chảy xảy ra ở kênh hẹp nằm giữa hai trạng thái đó, nơi thử thách đủ lớn để bạn phải vươn mình, huy động toàn bộ năng lực, nhưng kỹ năng cũng đủ tầm để chạm tới. Nghiên cứu cho thấy điểm ngọt cho dòng chảy là khi thử thách cao hơn kỹ năng hiện tại khoảng 4%. Đó là sự vươn mình vừa đủ kích thích nhưng không đủ nản lòng. Ngoài ba trụ cột này còn có yếu tố nền tảng, động lực nội tại. Dòng chảy mạnh mẽ và bền vững nhất khi bạn thực hiện hoạt động vì chính niềm vui của việc được làm. Khi đó, bản thân hành động đã là phần thưởng, không phải vì tiền bạc, danh vọng hay sự công nhận từ bên ngoài. Đó là khi bạn viết vì yêu con chữ, chơi thể thao vì yêu cảm giác vận động, giải toán vì yêu logic. Vậy là chúng ta có công thức, mục tiêu rõ ràng, cộng phản hồi tức thì, cộng thử thách cân bằng. Nhưng chỉ có công thức thôi chưa đủ. Chúng ta cần chất xúc tác để biến công việc thành niềm vui, biến nỗ lực thành thăng hoa. Chất xúc tác đó là gì và nó ảnh hưởng đến cuộc sống chúng ta như thế nào? Liệu có mối liên hệ sâu sắc nào giữa dòng chảy và bí quyết hạnh phúc? Dòng chảy và chìa khóa hạnh phúc. Chất xúc tác chúng ta vừa nhắc đến, thứ biến nỗ lực thành thăng hoa, chính là mối liên kết sâu sắc giữa dòng chảy và hạnh phúc. Theo triết lý của các chuyên gia tâm lý, hạnh phúc không phải thứ xảy ra với chúng ta một cách ngẫu nhiên, không phải kết quả của may mắn hay thú vui thụ động. Hạnh phúc là kỹ năng có thể rèn luyện, trạng thái được kiến tạo từ bên trong thông qua việc kiểm soát ý thức và tạo ra những trải nghiệm tối ưu. Dòng chảy chính là cơ chế mạnh mẽ nhất để thực hiện điều đó. Để hiểu rõ hơn, chúng ta cần phân biệt tinh tế giữa hai khái niệm khoái lạc và sự thưởng thức. Khoái lạc là sự thỏa mãn các nhu cầu sinh học hoặc kỳ vọng xã hội, ăn bữa ngon khi đói, nghỉ ngơi sau ngày làm việc. Nó giúp duy trì cân bằng, phục hồi trật tự cho cơ thể và tâm trí. Tuy nhiên, khoái lạc không dẫn đến phát triển, nó chỉ đưa chúng ta về trạng thái bình thường. Mặt khác, sự thưởng thức, thứ dòng chảy mang lại là trải nghiệm hoàn toàn khác. Nó xuất hiện khi chúng ta đối mặt và vượt qua thử thách, khi hoàn thành điều gì đó không được lập trình sẵn trong gen. Sự thưởng thức đòi hỏi đầu tư năng lượng tâm trí, sự tập trung và nỗ lực. Khi vận động viên phá kỷ lục cá nhân, khi nghệ sĩ hoàn thành tác phẩm tâm đắc, khi nhà khoa học có phát hiện đột phá, đó là sự thưởng thức. Khác với khoái lạc, sự thưởng thức mang lại cảm giác mới mẻ, cảm giác về sự trưởng thành. Nó không chỉ phục hồi trật tự mà còn bổ sung thêm sự phức tạp và chiều sâu cho bản ngã. Đây chính là lý do người thường xuyên trải nghiệm dòng chảy có mức độ hài lòng với cuộc sống cao hơn, cảm xúc tích cực hơn và cảm thấy cuộc sống có ý nghĩa hơn. Khi ở trong dòng chảy, những lo lắng thường nhật tan biến. Bạn cảm thấy hoàn toàn kiểm soát tình hình, có kết nối sâu sắc, gần như tâm linh với hoạt động đang làm. Mỗi khoảnh khắc dòng chảy không chỉ mang niềm vui tức thời mà còn là viên gạch xây dựng con người bạn. Mỗi lần trong dòng chảy, bạn đang mài giũa kỹ năng, củng cố tự tin, làm bản thân trở nên phức tạp hơn, có năng lực hơn. Dòng chảy chính là động cơ của sự phát triển cá nhân. Nhưng điều này còn sâu sắc hơn bạn nghĩ. Dòng chảy không chỉ giúp tập trung, không chỉ mang lại hạnh phúc.
Nó còn có thể thay đổi cách bộ não hoạt động theo đúng nghĩa đen. Các nhà khoa học thần kinh với công nghệ tiên tiến đã nhìn vào bên trong bộ não những người đang trong trạng thái dòng chảy và phát hiện điều đáng kinh ngạc. Khi bạn thực sự vào guồng, một phần não bộ chịu trách nhiệm tự ý thức và giọng nói phê bình bên trong thực sự tắt đi. Hiện tượng này là gì và tại sao nó lại là chìa khóa cho sự sáng tạo đột phá và hiệu suất đỉnh cao? Chúng ta sẽ khám phá bí ẩn này ngay sau đây. Kỹ thuật kiến tạo dòng chảy. Hiểu nguyên tắc là một chuyện, nhưng làm sao biến chúng thành hành động cụ thể? Làm sao chủ động mời gọi dòng chảy vào cuộc sống hàng ngày? Câu trả lời nằm ở việc kiến tạo môi trường và thói quen hỗ trợ sự tập trung sâu. Bước đầu tiên, tạo môi trường không phân tâm. Trong thế giới kỹ thuật số ngày nay, sự chú ý của chúng ta là tài nguyên quý giá và liên tục bị tấn công. Mỗi thông báo, email, tiếng chuông đều là kẻ trộm sự tập trung. Để vào dòng chảy, bạn phải xây dựng pháo đài bảo vệ tâm trí. Hãy tắt tất cả thông báo không cần thiết trên điện thoại và máy tính. Đóng các tab trình duyệt không liên quan. Chọn không gian yên tĩnh nơi bạn sẽ không bị làm phiền. Các chuyên gia gọi đây là triết lý làm việc sâu, khả năng tập trung không sao lãng vào nhiệm vụ đòi hỏi nhận thức cao. Đây là nền tảng không thể thiếu cho dòng chảy. Thiết kế nghi thức tập trung. Đây là chuỗi hành động ngắn gọn được lặp lại mỗi khi bắt đầu phiên làm việc sâu. Nghi thức hoạt động như tín hiệu, công tác báo cho não bộ đã đến lúc tập trung. Nó có thể đơn giản như chuẩn bị ly trà hoặc cà phê, đeo tai nghe chống ồn, thực hiện 3 hơi thở sâu. Sự nhất quán của nghi thức sẽ tạo liên kết thần kinh, giúp bạn chuyển sang trạng thái tập trung nhanh chóng và dễ dàng hơn theo thời gian. Sử dụng âm nhạc hỗ trợ. Nhiều người nhận thấy âm nhạc là công cụ hữu hiệu, tuy nhiên không phải loại nhạc nào cũng phù hợp. Âm nhạc có lời có thể gây xao lãng. Thay vào đó, hãy thử nhạc không lời, có nhịp điệu ổn định như nhạc đền phim, nhạc cổ điển hoặc playlist lo-fi. Những giai điệu này giúp tạo bong bóng âm thanh, che chắn khỏi tiếng ồn xung quanh và giúp tâm trí vào trạng thái tập trung ổn định. Phương pháp quản lý thời gian, kỹ thuật flow time. Khi đã có môi trường và nghi thức, chúng ta cần phương pháp quản lý thời gian phù hợp. Nhiều người biết đến kỹ thuật Pomodoro, làm việc 25 phút, nghỉ 5 phút. Đây là phương pháp tuyệt vời để bắt đầu, nhưng có điểm yếu chí mạng, tiếng chuông báo có thể phá vỡ dòng chảy đúng lúc bạn đang thăng hoa nhất. Đó là lý do kỹ thuật mới, linh hoạt hơn đã ra đời, kỹ thuật flow time. Kỹ thuật Pomodoro có chu kỳ 25 phút cố định, báo thức ngắt quãng có thể phá vỡ dòng chảy, phù hợp cho công việc ngắn có cấu trúc, nhưng cấu trúc cứng nhắc áp đặt từ bên ngoài. Ngược lại, kỹ thuật flow time được thiết kế đặc biệt để bảo vệ trạng thái dòng chảy. Thay vì đặt đồng hồ đếm ngược, bạn bấm đồng hồ đếm xuôi, làm việc liên tục trong một nhiệm vụ duy nhất cho đến khi tự nhiên cảm thấy mệt mỏi hoặc cần nghỉ. Lúc đó, dừng đồng hồ, ghi lại khoảng thời gian tập trung và nghỉ tương xứng. Ví dụ, làm việc 90 phút, nghỉ 15 phút. Phương pháp này tôn trọng nhịp điệu sinh học của mỗi người. Nó cho phép tận dụng tối đa đợt tập trung cao độ mà không bị ngắt quãng tùy tiện, biến mỗi phiên làm việc thành cơ hội chìm sâu vào dòng chảy. Nhưng còn một yếu tố quan trọng khác, sự chuẩn bị từ bên trong. Làm thế nào để tâm trí sẵn sàng cho dòng chảy? Chánh niệm có thể là chìa khóa bạn đang tìm kiếm. Chánh niệm, cánh cửa dẫn vào dòng chảy. Chúng ta đã có môi trường, có nghi thức, có phương pháp quản lý thời gian. Nhưng còn một yếu tố nữa, sự chuẩn bị từ bên trong có thể quyết định việc bạn có dễ dàng bước vào dòng chảy hay không. Đó chính là chánh niệm. Chánh niệm về cơ bản là thực hành chú ý đến khoảnh khắc hiện tại một cách có chủ đích và không phán xét. Đó là khả năng quan sát những suy nghĩ, cảm xúc và cảm giác mà không bị cuốn theo chúng. Nghe có vẻ quen thuộc phải không? Bởi vì đây chính là kỹ năng nền tảng để rèn luyện sự tập trung, một trong những trụ cột cốt lõi của dòng chảy. Nếu tâm trí bạn giống như mặt hồ gợn sóng bởi những lo lắng về quá khứ và tương lai, việc tập trung vào một nhiệm vụ duy nhất sẽ vô cùng khó khăn. Chánh niệm chính là thực hành giúp mặt hồ đó trở nên tĩnh lặng. Hãy xem chánh niệm như bài tập khởi động cho tâm trí. Giống như vận động viên khởi động cơ bắp trước thi đấu, bạn có thể khởi động cơ bắp chú ý trước phiên làm việc sâu. Chỉ cần dành 5-10 phút thiền định trước khi bắt đầu. Ngồi ở nơi yên tĩnh, nhắm mắt, đơn giản tập trung vào hơi thở, cảm nhận không khí đi vào và ra.
Khi tâm trí bắt đầu lang thang, đừng chỉ trích bản thân, chỉ cần nhẹ nhàng nhận biết nó đã đi lạc, rồi từ từ đưa sự chú ý trở lại với hơi thở. Mỗi lần làm điều này, bạn đang tăng cường khả năng kiểm soát sự chú ý, tạo nền tảng vững chắc cho dòng chảy. Tuy nhiên, điều quan trọng là hiểu sự khác biệt tinh tế nhưng quan trọng giữa chánh niệm và dòng chảy. Mặc dù có mối liên hệ mật thiết, chúng không hoàn toàn giống nhau. Một số nhà nghiên cứu thậm chí chỉ ra nghịch lý tiềm ẩn. Chánh niệm đòi hỏi duy trì nhận thức về bản thân, trong khi dòng chảy lại được đặc trưng bởi mất đi nhận thức về bản thân. Vậy chúng có đối kháng nhau không? Câu trả lời là không, nếu chúng ta nhìn nhận chúng như hai giai đoạn bổ trợ. Hãy dùng ẩn dụ, nếu tâm trí là dòng sông, chánh niệm là bạn đứng trên bờ, quan sát dòng sông có ý thức mà không bị cuốn đi. Bạn nhận biết dòng chảy, những con sóng, chiếc lá trôi. Còn dòng chảy là khi bạn quyết định nhảy xuống và trở thành chính dòng sông đó, hòa mình vào dòng nước, di chuyển cùng nó một cách vô thức và tự nhiên. Chánh niệm giúp bạn bước đến bờ sông, giúp làm dịu những con sóng lo âu, chuẩn bị sẵn sàng để hòa mình vào dòng chảy. Nó là công cụ để bước vào dòng chảy, nhưng phải được tạm gác lại khi dòng chảy thực sự bắt đầu. Bạn dùng chánh niệm để đạt sự tĩnh tại ban đầu và từ sự tĩnh tại đó đắm mình vào nhiệm vụ và để dòng chảy tiếp quản. Chúng ta đã khám phá các điều kiện, kỹ thuật và cách chuẩn bị tâm trí. Giờ là lúc đi sâu vào trung tâm của cỗ máy kỳ diệu nhất, bộ não. Hãy cùng khám phá những gì thực sự xảy ra bên trong đầu bạn khi đạt đến trạng thái thăng hoa nhất. Khoa học thần kinh của sự thăng hoa. Chào mừng bạn đến với phần sâu sắc nhất trong hành trình của chúng ta. Chúng ta sẽ cùng khám phá những gì diễn ra bên trong bộ não khi nó ở trạng thái hiệu suất đỉnh cao. Đây không còn là triết lý hay tâm lý học đơn thuần, mà là những bằng chứng sinh học cụ thể, vén màn bí ẩn của sự thăng hoa. Hãy quay lại câu hỏi chúng ta đã đặt ra. Khi bạn vào guồng, tại sao giọng nói tự phê bình bên trong lại im lặng? Tại sao bạn lại cảm thấy tự do và sáng tạo hơn? Câu trả lời nằm ở hiện tượng đáng kinh ngạc được gọi là giảm hoạt động thùy trán tạm thời. Giảm có nghĩa là giảm và thùy trán ám chỉ vỏ não trước trán. Đây là khu vực giám đốc điều hành của bộ não, chịu trách nhiệm cho các chức năng cao cấp như lập kế hoạch, ra quyết định và quan trọng nhất là tự nhận thức và tự phê bình. Thông thường, khu vực này hoạt động rất mạnh mẽ, liên tục phân tích, đánh giá và lo lắng về việc chúng ta đang thể hiện như thế nào. Nhưng khi trong dòng chảy, hoạt động ở khu vực này tạm thời giảm xuống đáng kể. Bộ não quyết định rằng việc phân tích quá mức sẽ làm chậm quá trình, nên tạm thời tắt người giám sát nội tâm. Đây chính là lý do cái tôi tan biến, nỗi lo về việc bị người khác phán xét biến mất và chúng ta dám chấp nhận những rủi ro sáng tạo mà bình thường sẽ không dám. Chúng ta ngừng suy nghĩ và bắt đầu hành động một cách bản năng và thuần thục. Đồng thời với việc ắt đi một phần, bộ não lại bật lên một cocktail hóa học thần kinh mạnh mẽ. Bản giao hưởng của các chất dẫn truyền thần kinh được thiết kế để tối ưu hóa hiệu suất. Đầu tiên là dopamine, chất dẫn truyền thần kinh của sự tưởng thưởng và động lực. Nó được giải phóng khi chúng ta tiếp nhận thông tin mới hoặc nhận ra khuôn mẫu, giúp tăng cường sự tập trung và thúc đẩy tiếp tục nhiệm vụ. Tiếp theo là noradrenaline, giúp tăng cường sự tỉnh táo và tập trung, lọc bỏ những tín hiệu không quan trọng để chúng ta chỉ chú ý vào những gì cần thiết. Sau đó là endorphins, những chất giảm đau tự nhiên của cơ thể. Chúng không chỉ làm giảm cảm giác khó chịu về thể chất mà còn tạo cảm giác hưng phấn nhẹ nhàng. Một thành phần thú vị khác là anandamide, được mệnh danh là phân tử hạnh phúc. Nó có tác dụng làm giảm cảm giác lo âu và quan trọng là thúc đẩy tư duy kết nối, giúp chúng ta tạo những liên kết bất ngờ giữa các ý tưởng, yếu tố cốt lõi của sự sáng tạo. Cuối cùng, khi chu trình dòng chảy kết thúc, serotonin xuất hiện, mang lại cảm giác bình yên, mãn nguyện và hài lòng, củng cố trải nghiệm tích cực và khiến chúng ta muốn quay lại trạng thái đó. Tất cả những thay đổi này không chỉ là tạm thời. Mỗi khi bạn bước vào trạng thái dòng chảy, bạn đang tích cực tham gia vào quá trình dẻo dai của thần kinh. Dòng chảy giúp củng cố các kết nối thần kinh liên quan đến kỹ năng bạn đang thực hành. Nó giống như đi lại nhiều lần trong con đường mòn trong rừng.
Mỗi lần đi qua, con đường lại trở nên rõ ràng và dễ đi hơn. Đây chính là cơ chế khoa học đằng sau việc luyện tập tạo nên sự hoàn hảo. Dòng chảy không chỉ giúp bạn thực hiện tốt hơn trong hiện tại, nó còn đang tái cấu trúc bộ não để bạn trở nên giỏi hơn trong tương lai. Khoa học đã chứng minh dòng chảy là trạng thái sinh học có thật, mạnh mẽ và có thể rèn luyện. Nhưng làm sao áp dụng sức mạnh này khi cuộc sống không phải lúc nào lý tưởng? Sẽ ra sao khi đối mặt với những bước ngoặt lớn, những trải nghiệm học hỏi đầy thử thách? Tiếp theo, chúng ta sẽ khám phá sức mạnh chữa lành đáng kinh ngạc giờ được của dòng chảy. Sức mạnh chữa lành của dòng chảy. Chúng ta thường nghĩ về dòng chảy trong bối cảnh hiệu suất đỉnh cao, vận động viên phá kỷ lục, nghệ sĩ tạo kiệt tác. Nhưng sức mạnh của nó còn vươn xa hơn thế. Dòng chảy còn là công cụ phục hồi mạnh mẽ, phương thuốc cho tâm hồn khi đối mặt với những thử thách sâu sắc nhất. Hãy cùng lắng nghe hai câu chuyện có thật, hai minh chứng đầy cảm hứng về khả năng chữa lành của dòng chảy. Câu chuyện đầu tiên, trị liệu bằng đại dương. Câu chuyện này đưa chúng ta đến những bãi biển California với chương trình mang tên Ocean Therapy. Đối tượng tham gia là những cựu chiến binh, những người đang mang trong mình những vết thương vô hình của chiến tranh, được chẩn đoán mắc chứng rối loạn căng thẳng sau chấn thương. Cuộc sống của họ thường bị chi phối bởi những ký ức xâm nhập, cơn lo âu và trạng thái cảnh giác cao độ. Tại đây, họ được dạy một kỹ năng mới, lướt sóng. Lướt sóng là hoạt động dòng chảy điển hình. Nó đòi hỏi sự tập trung hoàn toàn vào khoảnh khắc hiện tại. Bạn phải đọc con sóng, giữ thăng bằng trên ván, điều chỉnh cơ thể theo từng chuyển động của mặt nước. Nó có mục tiêu rõ ràng, cưỡi được con sóng. Nó có phản hồi tức thì, bạn thành công hoặc ngã. Và nó có sự cân bằng hoàn hảo giữa thử thách và kỹ năng. Mỗi con sóng là thử thách mới, đòi hỏi vận dụng và nâng cao kỹ năng. Khi những cựu chiến binh này đứng trên ván lướt, đắm mình trong con sóng, điều kỳ diệu đã xảy ra. Tâm trí họ vốn bị mắc kẹt trong quá khứ, giờ buộc phải tập trung hoàn toàn vào hiện tại để không ngã. Trong những khoảnh khắc dòng chảy đó, những ký ức xâm nhập và cảm giác lo âu tạm thời không còn chỗ đứng. Trạng thái này giúp hệ thần kinh được tái thiết lập, thoát khỏi chế độ chiến đấu hoặc bỏ chạy thường trực. Kết quả của chương trình thật đáng kinh ngạc. Sau chỉ 5 tuần, hầu hết những người tham gia đều báo cáo các triệu chứng đã giảm đi đáng kể. Và có lẽ điều cảm động nhất là lời nhận xét của một sĩ quan. Lạy Chúa, những người lính của chúng tôi đang nói chuyện, họ chưa bao giờ nói chuyện cả. Dòng chảy đã mở ra không gian an toàn trong tâm trí họ, cho phép sự chữa lành bắt đầu. Câu chuyện thứ hai, từ kiệt sức đến sáng tạo. Câu chuyện thứ hai là về Amanda Reynard, một nhà thiết kế, doanh nhân thành đạt, người có tất cả mọi thứ trong tay nhưng lại rơi vào tình trạng kiệt sức nghiêm trọng nhất trong sự nghiệp. Cô mất hết sự tự tin, không thể bắt đầu bất kỳ dự án nào, ngay cả những công việc từng yêu thích. Ngọn lửa sáng tạo bên trong cô dường như đã lụi tàn. Cô cảm thấy mình đang sống sau lớp kính mờ, mất kết nối với chính bản thân và công việc. Trong lúc tìm kiếm giải pháp, Amanda đã tìm thấy FLON, nền tảng làm việc chung trực tuyến được thiết kế đặc biệt để giúp mọi người đạt dòng chảy thông qua các phiên làm việc tập trung có cấu trúc. Cô quyết định thử, và sự thay đổi đến gần như tức thì. Chỉ sau một phiên làm việc, cô đã tìm lại cảm giác dòng chảy. Sau 3 phiên, cô thành hoàn hết những công việc tồn đọng. Và sau 5 phiên, cô đã chinh phục dự án lớn mà cô đã né tránh từ lâu. Amanda đã tìm lại dòng chảy một cách có chủ đích và nó đã hoạt động như công tác, bật cô từ trạng thái kiệt sức, thiếu tự tin, trở lại với sự sáng tạo và năng lượng. Điều tuyệt vời hơn nữa là nhờ có dòng chảy, cô đã bắt đầu vẽ trở lại sau hơn 20 năm, không phải để tạo tác phẩm hoàn hảo mà chỉ đơn giản để tận hưởng quá trình sáng tạo. Cả hai câu chuyện đều mang thông điệp chung đầy hy vọng. Dòng chảy không chỉ dành cho những lúc chúng ta ở đỉnh cao phong độ, nó còn là chiếc phao cứu sinh khi ở những điểm sâu nhất. Bằng cách đắm mình vào hoạt động có ý nghĩa, đòi hỏi sự tập trung, chúng ta có thể tạo không gian an toàn trong chính tâm trí mình. Không gian đó cho phép tạm thời thoát khỏi những vòng lặp suy nghĩ tiêu cực, cho phép hệ thần kinh được nghỉ ngơi và phục hồi.
Dòng chảy không chỉ là công cụ để xây dựng thành công, nó còn là la bàn để tìm đường trở về với chính mình. Nhưng có cách nào để trải nghiệm dòng chảy thường xuyên hơn, biến nó thành phần tự nhiên của cuộc sống? Hãy xây dựng tính cách tự thân. Chúng ta đã thấy dòng chảy có thể được kiến tạo và thậm chí có sức mạnh chữa lành. Nhưng có cách nào để trải nghiệm dòng chảy thường xuyên hơn, biến nó thành phần tự nhiên của cuộc sống, thay vì chỉ là những khoảnh khắc thăng hoa hiếm hoi? Câu trả lời nằm ở việc vun đắp thứ mà các chuyên gia gọi là tính cách tự thân. Từ tự thân bắt nguồn từ tiếng Hy Lạp. Tự có nghĩa là bản thân và mục tiêu có nghĩa là mục đích. Một hoạt động tự thân là hoạt động mà mục đích nằm ở chính nó. Bạn làm vì niềm vui thuần túy của việc được làm, chứ không phải vì phần thưởng bên ngoài. Tương tự, người có tính cách tự thân là người có khả năng tìm thấy niềm vui và mục đích từ bên trong các hoạt động hàng ngày. Người có thể biến những công việc bình thường thành cơ hội để trải nghiệm dòng chảy. Vậy, những người này có đặc điểm gì? Nghiên cứu cho thấy họ thường có 4 phẩm chất nổi bật. Thứ nhất, họ có lòng tò mò và sự cởi mở với những trải nghiệm mới. Họ luôn muốn học hỏi và khám phá. Thứ hai, họ có sự kiên trì. Khi đối mặt với thử thách, họ không dễ dàng bỏ cuộc mà xem đó là cơ hội để phát triển. Thứ ba, họ có xu hướng ít tập trung vào bản thân. Họ không quá bận tâm đến việc cái tôi được thể hiện ra sao. Điều này giúp họ dễ dàng đắm mình vào công việc hơn. Và cuối cùng, họ có động lực nội tại mạnh mẽ. Họ làm mọi việc vì sự thỏa mãn đến từ bên trong. Để hình dung rõ hơn, hãy nghe câu chuyện về Joe, người thợ hàn. Joe làm việc trong nhà máy, công việc mà nhiều đồng nghiệp xem là gánh nặng nhàm chán, thứ phải chịu đựng để kiếm sống. Nhưng Joe thì khác. Ông đã từ chối cơ hội thăng chức lên làm quản đốc với mức lương cao hơn, bởi vì ông yêu công việc hàn của mình. Đối với Joe, nhà máy không phải là nơi lao động khổ sai, mà là sân chơi đầy những thử thách thú vị. Ông đã dành nhiều năm để làm chủ mọi loại máy móc trong nhà máy. Mỗi khi có thiết bị hỏng hóc mà không ai sửa được, đó lại là cơ hội để ông thử thách kỹ năng của mình. Ông xem mỗi vấn đề như câu đố cần lời giải. Bằng cách đó, Joe đã biến công việc lặp đi lặp lại thành nguồn dòng chảy vô tận. Ông không cần đến địa vị xã hội hay sự giàu có để cảm thấy hạnh phúc, bởi vì ông đã tìm thấy sự thỏa mãn và ý nghĩa ngay trong chính công việc mình làm hàng ngày. Joe chính là ví dụ điển hình của người có tính cách tự thân. Điều quan trọng nhất là tính cách này không phải là đặc ân bẩm sinh chỉ dành cho số ít người. Nó hoàn toàn có thể được rèn luyện và vun đắp. Bạn có thể bắt đầu bằng cách chủ động tìm kiếm những thử thách nhỏ trong công việc hàng ngày. Thay vì chỉ làm cho xong việc, hãy tự hỏi làm sao để mình có thể làm việc này tốt hơn một chút, nhanh hơn một chút, sáng tạo hơn một chút. Hãy đặt ra những mục tiêu nhỏ và theo dõi tiến trình. Hãy tập trung vào quá trình, vào niềm vui của việc học hỏi và cải thiện, thay vì chỉ chăm chăm vào kết quả cuối cùng. Bằng cách thực hành điều này một cách nhất quán, bạn đang dần rèn luyện tâm trí để nhìn thấy cơ hội cho dòng chảy ở khắp mọi nơi, chuyển dòng chảy từ trạng thái thỉnh thoảng trải qua thành đặc điểm cốt lõi trong con người bạn. Đó là bước tiến hóa từ việc làm dòng chảy sang việc trở thành một người dòng chảy. Hành trình khám phá sẽ không trọn vẹn nếu chỉ dừng lại ở cấp độ cá nhân, bởi vì dòng chảy không chỉ là trải nghiệm đơn độc. Khi một nhóm người cùng hòa chung nhịp đập, cùng hướng về mục tiêu, một sức mạnh phi thường có thể xuất hiện. Đó chính là gì? Sức mạnh của dòng chảy nhóm. Hành trình khám phá sẽ không trọn vẹn nếu chỉ dừng lại ở cấp độ cá nhân, bởi vì dòng chảy không chỉ là trải nghiệm đơn độc. Khi một nhóm người cùng hòa chung nhịp đập, cùng hướng về mục tiêu, một sức mạnh phi thường, một dàng ý thức tập thể có thể xuất hiện. Đó chính là dòng chảy nhóm. Hãy hình dung về ban nhạc jazz đang ngẫu hứng trên sân khấu. Không có bản nhạc viết sẵn, nhưng dường như mỗi nhạc công đều biết chính xác người kia sắp chơi gì. Họ lắng nghe, ứng biến và xây dựng ý tưởng lên nhau một cách hoàn hảo, tạo ra bản nhạc độc đáo và sống động ngay tại thời điểm đó. Hay hãy nghĩ về đội bóng rổ trong pha tấn công ngoạn mục, nơi mọi đường chuyền, mọi bước di chuyển đều diễn ra liền mạch, như thể họ có thể đọc được suy nghĩ của nhau. Hoặc đội ngũ start-up đang ngồi lại với nhau để giải quyết vấn đề hóc búa. Ý tưởng tuôn trào, người này tiếp nối người kia, và chỉ trong thời gian ngắn, họ đã tìm ra giải pháp đột phá mà không cá nhân nào có thể tự mình nghĩ ra. Đó chính là những ví dụ sống động của dòng chảy nhóm.
Các nhà nghiên cứu đã dành nhiều năm để nghiên cứu hiện tượng này và xác định 10 điều kiện cần thiết để một nhóm có thể đạt được dòng chảy. Nhiều điều kiện trong số này là phiên bản tập thể của các thành tố dòng chảy cá nhân mà chúng ta đã biết. Đó là mục tiêu chung rõ ràng khi mọi người đều hiểu và cam kết với đích đến cuối cùng. Đó là sự tham gia bình đẳng, nơi mọi tiếng nói đều được lắng nghe và tôn trọng. Đó là sự tập trung hoàn toàn vào nhiệm vụ chung. Nhưng dòng chảy nhóm còn có những yếu tố độc đáo của riêng nó. Một trong số đó là lắng nghe sâu. Đây không chỉ là việc nghe thấy lời nói mà là thực sự thấu hiểu ý định và cảm xúc đằng sau đó để có thể phản hồi tức thì và phù hợp. Yếu tố tiếp theo là hòa trộn cái tôi, khi các thành viên tạm gác lại nhu cầu thể hiện bản thân để phục vụ cho lợi ích chung của cả nhóm. Và có lẽ quy tắc quan trọng nhất được mượn từ nghệ thuật kịch ứng tác, đó là nguyên tắc vâng và. Thay vì phản bác hay chỉ trích ý tưởng của người khác, không, nhưng các thành viên luôn tiếp nhận, vâng và xây dựng thêm vào đó và. Quy tắc đơn giản này tạo ra động lực tích cực, khuyến khích sự sáng tạo và giúp dòng chảy ý tưởng không bị đứt gãy. Điều đáng kinh ngạc hơn nữa là những gì khoa học thần kinh đang khám phá về dòng chảy nhóm. Các nghiên cứu gần đây sử dụng công nghệ điện não đồ để theo dõi hoạt động não của các thành viên trong nhóm khi họ làm việc cùng nhau. Kết quả cho thấy khi một nhóm đạt được trạng thái dòng chảy, sóng não của các thành viên có xu hướng đồng bộ với nhau, đặc biệt ở vùng vỏ não thái dương giữa bên trái, khu vực liên quan đến xử lý thông tin và ngôn ngữ. Điều này cho thấy nhóm không chỉ đang làm việc song song mà họ thực sự đang suy nghĩ cùng nhau. Một siêu nhận thức của cả nhóm được hình thành. Cái tôi cá nhân tan biến để nhường chỗ cho cái tôi của nhóm, một bộ não tập thể có khả năng giải quyết vấn đề và sáng tạo vượt xa tổng năng lực của các cá nhân cộng lại. Đây là bước nhảy vọt về chất, cho thấy sức mạnh thực sự của sự hợp tác và kết nối con người. Chúng ta đã cùng nhau đi một chặng đường dài và sâu sắc, từ việc hiểu dòng chảy là gì, khám phá những cơ chế khoa học thần kinh kỳ diệu đằng sau nó, lắng nghe những câu chuyện chuyển đổi đầy cảm hứng và học cách kiến tạo nó không chỉ cho bản thân mà còn cho cả đội nhóm. Giờ là lúc tổng hợp tất cả thành một lộ trình hành động rõ ràng. Hãy kiến tạo một cuộc sống đáng sống. Chúng ta đã cùng nhau đi một chặng đường dài và sâu sắc. Từ việc hiểu dòng chảy là gì, khám phá những cơ chế khoa học thần kinh kỳ diệu đằng sau nó, lắng nghe những câu chuyện chuyển đổi đầy cảm hứng và học cách kiến tạo nó không chỉ cho bản thân mà còn cho cả đội nhóm của mình. Giờ là lúc chúng ta tổng hợp lại tất cả những mảnh ghép đó thành một tấm bản đồ, một lộ trình hành động rõ ràng để bạn có thể bắt đầu kiến tạo một cuộc sống đáng sống hơn ngay từ hôm nay. Bước 1. Khám phá. Hãy trở thành một nhà thám hiểm trong chính cuộc đời mình, dành thời gian để suy ngẫm và xác định những hoạt động nào, dù lớn hay nhỏ, mang lại cho bạn cảm giác dòng chảy. Đó có thể là nấu một bữa ăn, chơi một loại nhạc cụ, viết lách, lập trình, làm vườn hay chơi thể thao. Bắt đầu với những gì bạn vốn đã yêu thích và cảm thấy có năng lực. Lập một danh sách những mỏ neo dòng chảy này. Hãy nhớ rằng dòng chảy có thể xuất hiện ở những nơi bất ngờ nhất, từ việc dọn dẹp nhà cửa đến việc giải quyết một bài toán phức tạp. Bước 2. Thiết kế. Khi bạn đã xác định được các hoạt động đó, hãy trở thành một kiến trúc sư. Chủ động thiết kế lại các hoạt động, kể cả những công việc thường nhật, để chúng có đủ 3 điều kiện tiên quyết của dòng chảy. Hãy đặt ra những mục tiêu rõ ràng và cụ thể. Thay vì tôi sẽ đọc sách hôm nay, hãy thử tôi sẽ đọc 20 trang sách này và ghi lại 3 ý tưởng quan trọng nhất. Hãy tạo ra những cách để nhận được phản hồi tức thì về tiến trình của bạn. Và quan trọng nhất, hãy điều chỉnh mức độ thử thách để nó luôn nằm trong vùng vàng, đủ khó để bạn phải vươn mình nhưng vẫn trong tầm với. Bước 3. Bảo vệ. Sự tập trung của bạn là tài sản vô giá. Hãy trở thành người bảo vệ cho không gian tâm trí của mình. Tạo ra những nghi thức tập trung để báo hiệu cho não bộ, xây dựng môi trường không xao lãng, học cách nói không với những thứ không quan trọng để có thể nói có với những gì thực sự mang lại dòng chảy và sự phát triển. Hãy sử dụng kỹ thuật flow time để tôn trọng và bảo vệ nhịp điệu tập trung tự nhiên của bạn. Nhớ rằng trong thế giới đầy phiền nhiễu ngày nay, khả năng tập trung sâu là một siêu năng lực.
Bước 4. Rèn luyện. Dòng chảy là một kỹ năng và như mọi kỹ năng khác, nó cần được rèn luyện. Hãy trở thành người luyện tập kiên trì. Thực hành chánh niệm mỗi ngày dù chỉ 5 phút để tăng cường cơ bắp chú ý của bạn. Đồng thời, hãy nuôi dưỡng tư duy phát triển. Nhìn nhận những thử thách không phải là mối đe dọa mà là cơ hội để học hỏi và trưởng thành. Tư duy này sẽ mở ra vô số cánh cửa để bạn tìm kiếm và chinh phục những trải nghiệm dòng chảy mới. Bước 5. Chia sẻ. Dòng chảy sẽ trở nên mạnh mẽ và ý nghĩa hơn khi được chia sẻ. Hãy trở thành người kết nối, tìm kiếm hoặc tự tạo ra những cơ hội để trải nghiệm dòng chảy nhóm. Đó có thể là tham gia câu lạc bộ, dự án nhóm hoặc đơn giản là cùng một người bạn thân giải quyết vấn đề. Hãy thực hành lắng nghe sâu và nguyên tắc vâng và để cùng nhau kiến tạo nên những khoảnh khắc thăng hoa tập thể. Thông điệp cốt lõi mà chúng ta muốn gửi gắm là dòng chảy không phải là đích đến cuối cùng mà là chiếc la bàn. Nó chỉ cho bạn con đường để phát triển, để sống một cuộc đời trọn vẹn và có ý nghĩa. Mỗi khi bạn trải nghiệm dòng chảy, đó là tín hiệu cho thấy bạn đang đi đúng hướng, bạn đang sử dụng kỹ năng của mình để đối mặt với thử thách phù hợp. Hạnh phúc, như các chuyên gia đã chỉ ra, không phải là thứ bạn tìm kiếm một cách trực tiếp. Nó là thứ được tạo ra như sản phẩm phụ của một cuộc sống đắm chìm trong những trải nghiệm tối ưu, một cuộc sống được dẫn dắt bởi dòng chảy. Hành trình của chúng ta sắp kết thúc, nhưng hành trình của bạn mới chỉ bắt đầu. Hãy cùng quay lại với câu chuyện của Elena và khám phá thông điệp cuối cùng mạnh mẽ nhất. Truyền cảm hứng. Hãy cùng quay trở lại với hình ảnh của Elena Petrova, nữ vũ công ballet ngày nào, giờ đây đang đứng trên một sân khấu khác, sân khấu của tri thức, với tư cách là một nhà khoa học thần kinh thành công. Cô kết thúc bài diễn thuyết của mình, ánh mắt rạng ngời niềm tin và sự mãn nguyện. Cô nhìn xuống khán phòng và chia sẻ một cách chân thành. Tôi đã từng nghĩ rằng mình mất tất cả khi không thể tiếp tục nhảy múa. Tôi đã nghĩ rằng nguồn dòng chảy của đời mình đã cạn kiệt. Nhưng chính hành trình tìm kiếm một dòng chảy mới đã dạy cho tôi bài học quý giá nhất. Sân khấu không phải là nơi duy nhất để chúng ta có thể thăng hoa. Sân khấu lớn nhất, vĩ đại nhất chính là cuộc đời này. Và mỗi chúng ta trong từng khoảnh khắc đều có thể trở thành nghệ sĩ của chính trải nghiệm sống của mình. Những lời này không chỉ là câu chuyện của Elena mà còn là lời nhắc nhở cho tất cả chúng ta. Trong thế giới ngày càng phức tạp và đầy thử thách này, chúng ta thường quên mất rằng mình có quyền và khả năng tạo ra những khoảnh khắc đẹp đẽ, những trải nghiệm ý nghĩa ngay trong cuộc sống hàng ngày. Dòng chảy không phải là đặc quyền của những thiên tài hay những người có tài năng bẩm sinh đặc biệt. Nó là quyền sinh ra của mỗi con người, quyền được sống một cách trọn vẹn, quyền được trải nghiệm sự thăng hoa trong những việc làm của mình, quyền được cảm nhận niềm vui từ chính quá trình sống. Hãy nhớ rằng hạnh phúc không nằm ở cuối con đường, hạnh phúc chính là con đường khi bạn bước đi trong sự đắm chìm, trong sự tập trung, trong dòng chảy. Mỗi ngày là một cơ hội mới để bạn khám phá, để bạn tạo ra, để bạn trải nghiệm. Mỗi nhiệm vụ dù nhỏ nhặt đến đâu đều có thể trở thành cánh cửa dẫn vào dòng chảy nếu bạn biết cách tiếp cận. Cuộc sống không phải lúc nào cũng cho phép chúng ta làm những gì mình yêu thích, nhưng chúng ta luôn có thể tìm cách yêu thích những gì mình đang làm. Đó chính là sức mạnh của dòng chảy. Nó không chỉ thay đổi cách chúng ta làm việc, mà còn thay đổi cách chúng ta nhìn nhận cuộc sống. Vậy nên, từ hôm nay, hãy bắt đầu hành trình của bạn. Hãy tìm ra dòng chảy của riêng mình. Hãy kiến tạo nên một cuộc đời mà bạn thực sự muốn sống. Bởi vì cuộc đời này, với tất cả những thăng trầm, những thách thức và cơ hội, chính là sân khấu tuyệt vời nhất mà bạn từng có. Và bạn, chính bạn là nghệ sĩ duy nhất có thể tạo ra những khoảnh khắc kỳ diệu trên sân khấu đó. Hành trình tìm kiếm dòng chảy là hành trình tìm về với chính mình, với tiềm năng thực sự của mình, với phiên bản tốt nhất của chính mình. Đó không phải là đích đến mà là cách đi, không phải là kết quả mà là quá trình, không phải là thứ bạn có được mà là thứ bạn trở thành. Hãy bắt đầu hành trình của bạn. Hãy tìm ra dòng chảy của riêng mình và hãy kiến tạo nên một cuộc đời mà bạn thực sự muốn sống.
Bởi vì cuộc đời này với tất cả những thăng trầm, những thách thức và cơ hội chính là sân khấu tuyệt vời nhất mà bạn từng có. Và chính bạn là nghệ sĩ duy nhất có thể tạo ra những khoảnh khắc kỳ diệu trên sân khấu đó. Hành trình tìm kiếm dòng chảy là hành trình tìm về với chính mình, với tiềm năng thực sự của mình, với phiên bản tốt nhất của chính mình. Đó không phải là đích đến mà là cách đi, không phải là kết quả mà là quá trình, không phải là thứ bạn có được mà là thứ bạn trở thành. Hãy bắt đầu hành trình của bạn, hãy tìm ra dòng chảy của riêng mình và hãy kiến tạo nên một cuộc đời mà bạn thực sự muốn sống.